bên để cho kẹo nè. Mặc đồ cái gì vậy trời? Cảm ơn nha. Ơi mẹ cho kẹo nè. Yeah. Ăn thử coi. Vinh ơi, hai cho kẹo nè. Vinh ơi, mẹ cho kẹo nè. Vinh ơi, mẹ cho ăn kem nè. Vinh ơi, mẹ cho sữa Milo nè. Cảm ơn mẹ cho dưa hấu nè. Con cảm ơn mẹ. Ăn đi. Ngọt quá. Cảm ơn nè. Cảm ơn mẹ cho kẹo nè.